Mẹ với Puka đi nhặt củi nha. Củi này đứng ngồi để Puka ăn nha. Đi nào đi. Nướng ngô. Hát quá ăn.
chín rồi ăn nhé. Puka cầm hết, cầm hết mẹ. Ăn chín rồi. À, ngô cũng sắp chín rồi. Nóng. Cẩn thận. Nóng hả? Đợi nguội, con đợi nguội.
Mình không ăn mấy bữa á. Đây, bóc bữa rồi nè. Thuyền về kìa. Nóng lắm. Nóng hả? Ngon không Puka? Ăn từ từ thôi.